Xin chào anh em sản xuất ngành nhôm kính. Ngày hôm nay công ty cổ phần thương mại xuất nhập khẩu Kinh Bắc xin giới thiệu với anh em ngành nhôm kính sản phẩm máy cắt ke sinh pha, máy cắt ke tự động sinh pha. Nhân viên kỹ thuật của chúng tôi đang vận hành và cắt thử ke sinh pha cho cánh cửa sổ. Ok. Rất là đơn giản. Như anh em nhìn thấy ở đây là thành phẩm cắt của chúng tôi. Thấy không? 5 cái đều cắt. Thấy không? Nó ấn nhân 10. Đây là bộ số đếm của máy. Anh em muốn cắt bao nhiêu cái thì ấn số lượng bấy nhiêu. Ví dụ muốn cắt 5 cái thì chúng ta sẽ ấn 5 cái, và muốn cắt 100 cái thì chúng ta sẽ ấn 100 cái. Sau đó thì chúng ta sẽ ấn reset, thì đây là bộ timer đếm ngược. Đây là thành phẩm cắt. Đây là sản phẩm chưa có dầu làm mát. Có dầu làm mát thì vết cắt nó sẽ mịn hơn rất là nhiều. Và chúng ta sẽ tham quan một vòng cái máy cắt ke này có những cái điểm gì. Đây là dành cho cắt ke sinh pha. Nên các cái bệ này chúng tôi đã làm bằng thép, được gia công cực kỳ chính xác CNC. Trên đây thì sẽ là cái thước vuông để kiểm tra cái độ vuông của ke. Đây, chúng tôi vừa cắt xong cái thành phẩm ke sinh pha cánh cửa sổ. Đây là 2/4 khung xác từng mm một. Và chúng ta sẽ tiến hành tham quan hệ thống máy cắt ke sinh pha tự động này. Đây là thước điều chỉnh. Thì chúng ta có thể điều chỉnh từng gem ở đây. Đấy, đảm bảo độ chính xác. Thì đây kỹ thuật của chúng tôi đang chuyển sang cắt ke. Cắt vế bên kia của cái cánh cửa sổ Là 1/6. Đối với khe cánh đi cửa sổ thì sẽ có 2 ke, một ke to 2/4 và một ke nhỏ là 1/6. Và chúng ta sẽ siết đặt cái số lần đếm ke, cắt 5 ke. Ban đầu chúng ta sẽ đặt cái ke ok cắt. Ở trên đây, cái đây là hammer số đếm hiển thị số đếm ngược. Đó, cắt được 2 ke rồi.
đây là thành phẩm của chúng tôi ạ. Chúng tôi sẽ kiểm tra cái kích thước cắt. Chuẩn xác 1/6 này. Đây, 1/6. Chính xác tuyệt đối. Cắt ke. Đối với cái khung bao cửa sổ thì chúng ta sẽ phải lấy một cây to và một cây nhỏ. Cây cánh cửa sổ sẽ phải một cây to và một cây nhỏ như này. Đây, chúng tôi đã cắt được 5 ke, cắt mẫu cho anh em xem. Và tiếp tục kỹ thuật của chúng tôi sẽ cắt tiếp, chỉnh sửa cắt tiếp cái ke cho khung bao cửa đi. Đây là mẫu cây khung bao cửa đi và cánh cửa đi. Mẫu này là đang thiếu mấy rem. 4 ni 1 Bây giờ thì cắt chuẩn. 4 ni 1 đúng không? 4/1. Đổi thanh em ơi. Thanh chơi hả? Chúng ta cũng sẽ điều chỉnh về 4mm. Cũng cắt 5 cái đúng không? Chúng ta sẽ cắt 5 cái. Mười. Có thể cắt hết cái này luôn. Cắt 5. Tôi sẽ cắt tiếp 5 cái cho cánh cửa đi và khung bao cửa đi. Anh em có thể nhìn thấy là mỗi một lần cắt xong hammer sẽ tự động đến. Và chúng ta sẽ tiếp tục kiểm tra kích thước cắt. Bốn mm, chính xác từng mm một. 4/1. 4/1. Để anh em quay thêm video tiếp.